Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 16, sau khi được độc y lão giả hộ pháp, Lâm Hạo Thần cuối cùng cũng đã tìm được tọa kỵ của mình. Thế nhưng, vừa xuất hiện, Điệu Hỏa Tích đã bị thương nặng. Không những thế, thân thể nó mang quang minh hắc ám, nếu mang ra ngoài cũng sẽ không thể sống sót. Hạo Thần dựa theo lời chỉ dẫn, dùng chính máu tươi của bản thân huyết tẩy, trị thương thành công cho Điệu Hỏa Tích. Đáp lại ơn cứu mạng đó, con thần lằn kia đã tự chủ động ký khế ước với hắn. Được trị thương thành công, nó còn có thể vượt cấp tiến hóa. Sau đó, tự mình chữa trị cho Long Hạo Thần. Khi Hạo Thần tỉnh lại, Điệu Hỏa Tích hóa thành bộ dáng cực kỳ đáng yêu. Nó được Hạo Thần đặt cho cái tên Hạo Nguyệt. Sau khi rời khỏi Kỵ sĩ Thánh Sơn, bọn họ trở về Hạo Nguyệt Phân Điện, tiếp tục tu luyện dưới sự huấn luyện khắc nghiệt của Dạ Hoa. Lúc này cũng đã sắp tới thời gian tuyển chọn thành viên tham gia Liệp Ma đoàn. Nạp Lan Thứ hỏi Dạ Hoa đã có sự chuẩn bị gì chưa? Câu trả lời nhận được chính là tu luyện khắc nghiệt. Từ sau khi trở về đến giờ, Hạo Thần vẫn luôn nỗ lực tu luyện, phải nói ý chí của hắn vượt xa những kỵ sĩ đồng trang lứa. Hạo Nguyệt vẫn luôn ở bên cạnh hắn. Bình thường, tọa kỵ khi được chủ nhân triệu hoán mới có thể xuất hiện. Thế nhưng, con thần lằn hai đầu kia vẫn luôn như cái đuôi theo chân Hạo Thần. Tiếp nhận những chỉ điểm của Dạ Hoa, cả hai đã cùng nhau kể vai tập luyện. Điệu Hỏa Tích kia đương nhiên cũng không phải ma thú tầm thường, mặc dù chưa có trưởng thành hẳn nhưng nó lại rất thông minh. Sớm tối tu luyện cùng nhau, cả hai đã trở nên vô cùng ăn ý. Lúc này, tại một đấu trường, như thường lệ, Dạ Hoa sẽ chỉ điểm Long Hạo Thần tu luyện. Vừa sáng sớm, khi một người một thú có mặt, Dạ Hoa đã tuyên bố bài học của Hạo Thần hôm nay chính là đối đầu trực tiếp với ông. Mới đầu, nghe qua Long Hạo Thần có chút sửng sốt, nhưng mà rất nhanh hắn đã lấy lại bình tĩnh, khuôn mặt nghiêm túc chuẩn bị thử thách này. Giữa trung tâm khí luyện trang, hai thầy trò đồng thời phát động công kích. Kiếm vừa rút ra, ngay lập tức hướng đầu đối phương chém tới. Đợi lấy một kích của Long Hạo Thần, Dạ Hoa thầm cảm khái, đứa trẻ này quả nhiên phi thường, thực lực thậm chí còn vượt xa ông năm xưa. Lúc này, Dạ Hoa đã thật sự nghiêm túc, quang mang chợt lóe, ngự kiếm trên tay giơ song song trước mặt, đồng thời hai mắt ông bỗng sáng lên, đem thanh vũ khí kia như hợp nhất với chính mình. Cảm nhận được khí tức mãnh liệt trên cơ thể lão sư, Long Hạo Thần bay lên không trung, kiếm khí trong tay cũng phát động, kim sắc quang mang bao quanh thân thể hắn. Trên đỉnh đầu xuất hiện ký hiệu màu vàng kim, chính là thủ hộ kỵ sĩ kỹ năng. Kèm theo đó, kiếm quan trong tay Long Hạo Thần cũng đã rơi xuống, hai đạo quang nhận chừng một thước, phát ra dễ dàng đánh vào chính diện thân thể Dạ Hoa. Long Hạo Thần lại công kích lần nữa, điều chỉnh cước bộ đôi chút, tốc độ rõ ràng là muốn chậm hơn một chút, nhưng khí thế cả người lại càng thêm trầm ổn. Lần này, hắn dùng kỹ năng công kích không còn là đột thứ mà là đổi thành thiểm điện thứ. Kim quang chợt lóe, bộc phát ra thần thánh quang minh nội linh lực. Thiểm điện thứ cùng đột thứ khác nhau ở chỗ, đột thứ là tăng tốc độ công kích của bản thân lên cực hạn, còn thiểm điện thứ thì nếu một kích không trúng để lùi lại. Tay phải bối ở sau lưng Dạ Hoa, rốt cuộc cũng động, tay phải đánh lên trên con diệu chi thuẫn, nhưng mà kinh ngạc trong mắt hắn chỉ trong nháy mắt đã biến thành sửng sốt. Trong tay hắn bộc phát ra kim quang chói mắt, mặc dù trên người hắn cũng phóng thích ra linh lực hộ thể. Nhưng khi kim quang trùng kích vào thì thân thể thoáng một cái đã bị đẩy lui ra nửa bước. Long Hạo Thần cũng là thất kinh, hắn đã là đem hết khả năng đánh ra. Con diệu chi thuẫn bộc phát ra quang mang chính là kỹ năng diệu nhật trảm của tứ giai kỵ sĩ. Trước mắt đây là kỹ năng công kích mạnh nhất hắn có thể sử dụng. Thời gian qua, dưới sự huấn luyện của Dạ Hoa, hắn trưởng thành kinh người. Mặc dù xét trên vấn đề tu vi thì Dạ Tu La không cách nào so sánh với phụ thân của hắn, nhưng mà trên phương diện hắn chỉ đạo tu luyện, Long Hạo Thần lại mơ hồ cảm giác được vị Tu La lão sư rất nhiều những ý tưởng, thậm chí ngay cả phụ thân hắn cũng đều không thể bằng được. Tại trong thực chiến, áp bách tốc độ phát triển của Long Hạo Thần cũng thật là kinh người, mỗi ngày hắn đều sức cùng lực kiệt. Sau đó tiếp tục đảo tọa tu luyện, tiềm lực của bản thân cũng từng điểm được kích phát ra. Đứng giữa thí luyện trang, Long Hạo Thần một lần nữa phun ra quang trảm kiếm, ngoại hình của hắn đã thay đổi theo thời gian, trở nên anh tuấn hơn. Tiếp theo đây, hắn sẽ chính thức tham gia tranh tài Liệp Ma đoàn. Đến đây thì cũng hết tập 17 Thần ấn Vương tọa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.